Da nhạy cảm, mình nghĩ là chúng ta đang dùng sai từ này, tại vì da nhạy cảm nghe như là một loại da dầu, da khô, da hỗn hợp thiên dầu, da hỗn hợp thiên khô. Trong khi phần lớn thì da nhạy cảm là một trạng thái của làn da, là phản ứng của nó thường thì sau khi đã chịu đựng một cái gì đó quá lâu, mà trạng thái phản ứng thì chúng mình có thể chữa được. Video này sẽ dài, tại vì mình sẽ không dừng ở việc đưa ra lời khuyên chung chung là nên dùng sản phẩm dịu nhẹ, mà mình sẽ đi sâu bóc tách những cái thành phần tạo nên lớp hàng rào bảo vệ da. Những điều mình nói có thể là sẽ làm cho bạn ngạc nhiên, tại vì không một brand marketing hay là một bài review hoặc là một bài báo nào trên mạng đang nói điều này. Tiếp theo là những yếu tố, những thủ phạm phá vỡ cái hàng rào bảo vệ da đó và phác đồ điều trị khoảng 6 đến 8 tuần để phục hồi làn da nhạy cảm. Trong video, mình cũng sẽ chỉ bạn cách đọc nhãn thành phần. Trong vòng 1 đến 3 phút, bạn nhận ra chất nào gây kích ứng và loại bỏ nó ngay từ đầu. Ngoài ra, mình cũng sẽ nói thêm một điều mà rất ít kênh ở Việt Nam đề cập tới, tuy nhiên là yếu tố khá phổ biến ở Việt Nam gây nên nhạy cảm da mãn tính. Chào bạn, mình là Thủy Lindsay. Basic của mình là kỹ sư công nghệ sinh học, thì mình có nhiều năm làm việc trong mảng cung cấp nguyên liệu cho bên mỹ phẩm. Một phần công việc của mình lúc đó là đọc từng cái dòng dữ liệu của những thành phần được đưa vào trong công thức và giới thiệu tới các brand. Có thể là một trong những brand mà bạn đang xài ở nhà. Có một khoảnh khắc mà mình nghĩ ai cũng từng gặp phải, nhất là chị em phụ nữ chúng mình rất là quan tâm đến sắc đẹp, quan tâm đến làn da. Khi mà mình chọn một sản phẩm mỹ phẩm, lật mặt phía trước toàn thông tin marketing, mặt phía sau quá nhiều chữ quá nhỏ, và cảm giác của mình từng là cái này không dành cho mình. Sau nhiều năm làm trong ngành nguyên liệu mỹ phẩm, mình ở đây để chỉ cho bạn cách đọc cái nhãn mỹ phẩm đó. Vì những điều ở mặt trước là thông tin marketing, là cái người ta muốn nói với bạn, nhưng mà ở mặt sau là thông tin mà bắt buộc cái brand, nhãn hàng phải nói cho bạn biết. Nếu bạn click vào video của mình với mong muốn tìm thấy top 10 sản phẩm sữa rửa mặt dịu nhẹ cho da nhạy cảm, hoặc là những cái sản phẩm viral hot trend, thì kênh của mình không làm nội dung đó. Tuy nhiên, nếu bạn muốn một kỹ năng có thể sử dụng được cả đời, dùng cho bất kỳ làn da của bạn ở bất kỳ giai đoạn nào, thì video của mình dành cho bạn. Mình có làm video về chủ đề này cách đây không lâu. Nếu bạn đã xem video đó thì mình rất là cảm ơn bạn. Tuy nhiên, mình làm thêm video này tại vì video kia thiếu một phần quan trọng nhất. Nó nói được điều gì đang xảy ra với da bạn, nhưng mà không đưa ra được phác đồ điều trị và không làm sao để biết là bạn đang đi đúng hướng. Thì trong video hôm nay mình sẽ nói phần đó. Nếu mà bạn cần một phiên bản ngắn hơn thì mình vẫn để cái phiên bản rút gọn đó ở đây. Mình bắt đầu bằng một vòng lặp mà hầu hết chúng ta ai cũng đã từng gặp phải. Giả sử như da mình bị mụn hoặc là mình muốn sáng da hơn, mình bắt đầu dùng 1-2 sản phẩm với nồng độ cao. Sau 1-2 tuần da bình thường không sao hết. Tới tuần thứ 3 da bắt đầu đỏ, bong tróc, rát, khó chịu. Và mình kết luận là chắc mình dùng nồng độ cao quá, mình dừng sản phẩm đó và chuyển qua sản phẩm phục hồi. Sau khoảng 1-2 tuần da đỡ đỡ, mình quay lại với serum trị mụn hoặc sáng da, lần này với nồng độ thấp hơn. Tuy nhiên kết quả không khả quan hơn. Sau 1-2 tuần hoặc là 3 tuần, da tiếp tục đỏ, rát, bong tróc. Vài 3 vòng lặp như vậy, mình đi đến một kết luận chắc như đinh đóng cột là da mình nhạy cảm. Nhưng nhìn kỹ lại qua tất cả các vòng, khi da đang kêu cứu thì phản ứng của tụi mình là đắp thêm vào, không có giảm bớt đi, và cái sai nằm ở đây. Mình không có hơn gì các bạn cả. Ngày xưa mình cũng đã từng đắp lên rất nhiều, tại vì người Việt Nam mà rất là thích da trắng. Tới lúc xài quá nhiều sản phẩm xong da mình nổi bùng mụn ở đây. Mình để cái hình để cho bạn tham khảo. Video này gồm 7 phần, mình sẽ chia từng cái nội dung cụ thể để bạn theo dõi. Thứ nhất là 3 khái niệm bị gộp làm một: da nhạy cảm bẩm sinh, da bị làm cho nhạy cảm và dị ứng tiếp xúc. Thứ hai là 3 trụ cột của hàng rào bảo vệ da. Từ nội dung đó mình sẽ biết được cái gì có thể xây lại được hàng rào bảo vệ da. 3 phần tiếp theo là phác đồ để điều trị da chi tiết từng tuần, kèm theo dấu hiệu để bạn biết là bạn đã đi đúng hướng. Cách đưa hoạt chất trở lại để không lặp vào vòng lặp cũ, và khi nào là dấu hiệu để bạn nên đi bác sĩ. Mình muốn nói rõ một điều để bạn không hiểu nhầm mình, đó là một số người da họ nhạy cảm là thật. Ví dụ như viêm da cơ địa là cái tình trạng bệnh lý mà đã được bác sĩ da liễu thăm khám và đưa ra kết quả cái phác đồ điều trị rõ ràng, thì video của mình sẽ không đủ. Tuy nhiên sau 6 đến 8 tuần, nếu mà bạn theo các bước mà mình chỉ sau đó da vẫn không cải thiện, thì cách tốt nhất là đi gặp bác sĩ. Nhưng mà như mình nói từ đầu, đa số những bạn mà nói với mình là da chị nhạy cảm, da em nhạy cảm, thì do chăm sóc da sai cách. Nó là phản ứng của làn da, là một trạng thái.
Nếu là bản chất thì không có đảo ngược được, tuy nhiên nếu là trạng thái là phản ứng thì có thể đảo ngược được. Da nhạy cảm thường chia làm 3 loại. Thứ nhất là da nhạy cảm bẩm sinh. Một số người da họ phản ứng mạnh với các kích thích ngay từ khi còn nhỏ. Thường thì liên quan tới di truyền từ gia đình hoặc là liên quan tới các bệnh lý như là viêm da cơ địa, viêm da tiếp xúc, hen, ho, suyễn. Một số dấu hiệu có thể nhận biết được ngay đó là bạn thấy nó xuất hiện từ khi còn nhỏ, người trong gia đình bạn bị như vậy. Thường thì cái này nó đi với một yếu tố kích thích bên ngoài rất là cụ thể, ví dụ như là phấn hoa, nguồn nước, nhiệt độ, thường là không phải do mỹ phẩm. Nhóm thứ hai là da bị làm cho nhạy cảm, là nhóm đông nhất và tin tốt là cái này thì phục hồi được. Và thường nhóm này thì do chăm sóc da sai cách trong thời gian quá lâu. Nhóm thứ ba là da nhạy cảm do dị ứng tiếp xúc. Dấu hiệu nhận biết nhóm này sẽ là da ngứa, ít đỏ rát hơn, tuy nhiên là ngứa nhiều hơn, lưu trú ở một vùng nhất định và lặp lại khi mà bạn gặp đúng cái hoạt chất hoặc là nhóm hoạt chất đó. Nhóm này thì dưỡng ít khi mà giúp được. Nếu bạn thuộc nhóm này thì cách tốt nhất là đi bác sĩ da liễu. Bác sẽ có cái xét nghiệm áp da để biết bạn dị ứng với nhóm chất nào cụ thể và tránh nó trong những cái sản phẩm dưỡng. Mình đi vào phần 2, 3 trụ cột của hàng rào bảo vệ da. Thì phần này là phần mà mình muốn bạn xem kỹ nhất, tại vì đa số những cái marketing, những bài review và báo trên mạng chỉ nói được một phần, đó là lớp lipid, lớp ceramide. Chính xác, nhưng nó chỉ đúng một phần, 1/3 câu chuyện thì không nói hết được. Và quan trọng là 3 yếu tố này như một cái kiềng 3 chân để giữ cái hàng rào bảo vệ da được thực hiện chức năng của nó bền vững. Đó là lý do vì sao mà chỉ bôi serum hoặc là kem dưỡng có ceramide không có giúp ích được gì nhiều cho da bạn khi da bạn nhạy cảm. Trụ cột thứ nhất là lớp hàng rào bảo vệ da vật lý, là lớp mà mình sờ được ở đây, thì giới chuyên môn gọi nó là lớp sừng. Thì lớp sừng được tạo nên bởi 3 thành phần. Thành phần thứ nhất là keratinocyte, tế bào da xếp chồng lên nhau như là gạch ấy. Thì những cái viên gạch này được kết nối có tính mềm dẻo với nhau là nhờ có thành phần thứ hai là lớp chất béo. Lớp chất béo này, lipid này sẽ gồm có ceramide, cholesterol và axit béo. Điều quan trọng ở đây là tỷ lệ của 3 thành phần này không kém phần quan trọng so với sự có mặt của nó trong bảng thành phần. Do đó, một cái kem, một cái serum có ceramide nhưng mà nó nằm tận cuối bảng thành phần, hoặc là nó không có cholesterol hoặc là axit béo trong đó, thường sẽ không làm đầy đủ cái nhiệm vụ để cung cấp lớp lipid, lớp chất béo cho lớp sừng. Một thành phần thứ ba quan trọng không kém là cái hỗn hợp NMF, là những yếu tố giữ ấm tự nhiên. Lớp này thì tan nước chiếm một cái phần nhỏ ở trên da, nó tạo nên cho cái da mình có cái độ ẩm nhất định. Lớp NMF này thì sẽ có PCA, ure, hyaluronic cũng có một cái phần nhỏ ở cái lớp này. Bạn nhớ kỹ phần này tại vì nó sẽ liên quan đến việc chăm sóc da tiếp theo. Trụ cột thứ hai là pH và lớp màng axit của da. Điều mà mọi người thường được nghe đó là pH tự nhiên của da 4.7 đến 5.5. Tuy nhiên vì sao nó ảnh hưởng đến hai yếu tố còn lại thì thường mọi người chưa được nghe. pH axit tạo điều kiện cho enzyme tổng hợp lớp lipid trên da, tức là lớp vữa mà để gắn kết các tế bào da lại với nhau được hoạt động một cách tốt nhất. Do đó khi mà pH tự nhiên lớp axit này bị phá vỡ, làm cho enzyme không có tổng hợp được lipid trên da, làm cho hàng rào bảo vệ da bị suy yếu. Thứ hai, các enzyme làm cho lớp tế bào da chết bong ra một cách bình thường tự nhiên cũng được hoạt động tối ưu dựa theo pH axit 4.7 đến 5.5. Thứ ba, pH axit 4.7 đến 5.5 là điều kiện tự nhiên hiệu quả quyết định cho vi sinh vật nào được sống ở mức nào trên làn da của mình. Nghĩa là khi bạn phá vỡ cái pH tự nhiên của da, bạn không phải chỉ đang làm cho da khô bong tróc tức thì, bạn đang âm thầm phá hủy hai trụ cột còn lại và ngăn không có cho da tự phục hồi nữa. Trụ cột thứ ba là hệ vi sinh trên da. Mình nghĩ đây là yếu tố mà ít báo tiếng Việt nào nói. Tuy nhiên, bề mặt da của mình không phải là một bề mặt da vô trùng, mà nó có một hệ vi sinh vật hoạt động ổn định, chung sống một cách hòa bình với mình. Thường thì hệ sinh thái này sẽ có vi khuẩn, nấm men và một số hệ vi sinh vật khác. Chúng chung sống ổn định tự nhiên trên da, trên cả da mụn, da không mụn, da nhạy cảm và da không nhạy cảm. Tùy cái điều kiện trên da của mình mà quyết định là cái vi sinh vật nào nó sống trội hơn, vi sinh vật nào hay là nấm men nào nó sống ít hơn. Có 3 cái tên chạy thường gặp tại vì nó liên quan đến những vấn đề trên da nhiều nhất. Thứ nhất là C. acne, là cái con vi khuẩn mà gây mụn trên da. Tuy nhiên, như mình nói, da có mụn và da không mụn đều tồn tại cái con này, cơ bản là nó hoạt động ở mức độ nào. Nấm men Malassezia thì nó là một loài nấm men thường trú, nó cũng tồn tại trên tất cả các loài da và nó bùng phát gây nên một vài mụn khác.
Và vi khuẩn Staphylococcus epidermidis thường được gọi là lợi khuẩn trên da. Hệ sinh thái vi sinh vật ổn định này có 3 chức năng. Thứ nhất là nó chiếm chỗ, làm cho những vi sinh vật có hại khác không thể tấn công vào làn da được. Thứ hai, nó tạo ra lớp màng axit. Nhiều nghiên cứu chỉ ra rằng hoạt động của hệ vi sinh vật trên da giúp duy trì độ pH ổn định tự nhiên của da. Nói cách khác, da bạn có pH 4.7 đến 5.5 không phải do bạn tự sản xuất ra mà được hỗ trợ bởi cái lớp vi sinh vật tự nhiên trên da của mình. Thứ ba, chúng tạo ra chất kháng khuẩn. Ví dụ như con Staphylococcus epidermidis nó tạo ra cái chất kháng khuẩn giúp chống lại những cái con vi sinh vật khác. Nói cách khác, cái hệ miễn dịch của bạn không phải do một mình bạn mà được đóng góp bởi con vi khuẩn Staphylococcus epidermidis. Đó là lý do vì sao mà mình nói đây là vi khuẩn có lợi trên da. Chúng góp phần duy trì môi trường axit. Một số cái con vi sinh khuẩn nấm men ở trên da của mình, trong quá trình hoạt động của nó ăn những chất trên bề mặt da và tạo ra cái môi trường axit. Nói cách khác, nó hỗ trợ cho lớp pH axit, màng axit tự nhiên của da được ổn định. Và đây là lý do mà 3 trụ cột này khóa vào nhau, đó là môi trường axit tạo ra cái hoạt động cân bằng ổn định của hệ vi sinh vật trên da. Hệ vi sinh vật ổn định lại tạo ra môi trường axit. Cả hai cùng ổn định và duy trì cái cấu trúc của lớp lipid, lớp vữa là trụ cột thứ nhất. Nó là một vòng tròn tương hỗ với nhau, do đó khi nó chạy đúng thì nó tự phục hồi. Tuy nhiên, khi một trong 3 yếu tố bị phá vỡ thì vòng tròn này bị gián đoạn. Đó là khi mà làn da mình nhạy cảm, yếu. Giả sử như sữa rửa mặt hoặc là một cái sản phẩm dưỡng có độ pH không có cân bằng, nó làm phá vỡ cái pH ổn định của da, pH axit của da, thì tạo điều kiện cho cái vi sinh vật có hại phát triển, vi sinh vật có lợi không có sống được. Một khi hệ vi sinh vật không có ổn định và độ pH axit tự nhiên của da không được duy trì thì bạn nhớ không, cái enzyme để mà tạo ra lipid trên da và enzyme để duy trì cái sự bong da tự nhiên của da không có hoạt động được. Khi hai cái này không hoạt động được thì ảnh hưởng đến cái cột trụ thứ nhất là lớp lipid, lớp vật lý bảo vệ cái da của mình. Đó là lý do vì sao da nhạy cảm nếu không được chăm sóc một cách chủ động thì rất là khó phục hồi được. Và cũng là lý do mà cái serum kem dưỡng chỉ chứa ceramide không có giúp ích được gì nhiều cho da nhạy cảm hết. Liên quan tới hệ vi sinh trên da, mình cũng muốn nói rõ một điều mà đang bị kinh doanh trên nỗi sợ hãi của người mua. Giới khoa học đang phân tích sự mất cân bằng hệ vi sinh của da liên quan đến những cái tình trạng bệnh lý như là viêm da tiết bã, đỏ, viêm da dị ứng tiếp xúc. Tuy nhiên, điều này đang được nghiên cứu, nó không có nghĩa là bằng chứng. Thêm nữa là nhóm mỹ phẩm men vi sinh thì mọi người sẽ hay gặp prebiotic, probiotic và postbiotic. Thì prebiotic là nhóm thức ăn để nuôi dưỡng hệ vi sinh vật trên da, cái này hợp lý. Cái thứ hai, probiotic tức là cái nhóm vi sinh vật đang sống được bổ sung vào cái serum hoặc kem dưỡng. Thì đa phần những cái sản phẩm của mình là gốc nước và cần phải có chất bảo quản. Việc đưa một cái con vi sinh vật sống ở trên da về mặt kỹ thuật thì nó không có hợp lý. Nhóm thứ ba là postbiotic, không phải vi sinh vật sống mà là cái dung dịch, cái sản phẩm chuyển hóa của cái con vi sinh vật đó. Cái này có thể ổn định, có thể đưa vào công thức được. Cũng có nhiều bài báo, nhiều nghiên cứu chỉ ra rằng nó giúp cho cái lớp hàng rào bảo vệ da được vững chắc hơn, da có độ ẩm hơn, hệ vi sinh vật trên da hoạt động tốt hơn. Tuy nhiên, bằng chứng khoa học nó chưa được mạnh mẽ bằng ceramide hoặc là niacinamide. Cái mà mình đang thấy đó là marketing đang chạy trước cả khoa học trong cái phần mỹ phẩm men vi sinh. Tin vui cho mọi người là cách tốt nhất để chăm sóc hệ vi sinh vật trên da của mình là không mua thêm gì cả. Tiếp theo, mình đi qua phần những thủ phạm làm phá vỡ hàng rào bảo vệ da. Thủ phạm đầu tiên, mình nghĩ chắc mọi người đã nghe tới rất là nhiều, đó là xài hoạt chất ở nồng độ quá cao, ở tần suất quá thường xuyên, hoặc là chồng nhiều lớp hoạt chất lên nhau. Một số cái hay gây nhạy cảm, gây dị ứng da như là retinol, salicylic acid, AHA hoặc là vitamin C. Nhưng nó hiếm khi là thủ phạm duy nhất và không phải là thủ phạm chính. Thủ phạm thứ hai là tẩy da chết cơ học và tần suất tẩy da chết. Thường thì cái này không phải là do nồng độ mà là do mình dùng tẩy da chết quá thường xuyên. Cái lớp hàng rào bảo vệ da tự nhiên của mình nó cần nhiều thời gian để phục hồi, không phải là 1-2 ngày như bạn tưởng. Thường thì sẽ mất vài ngày cho đến vài tuần, đặc biệt đối với da mà đã nhạy cảm thì nó còn càng mất nhiều thời gian hơn. Việc tẩy da chết mà 2-3 lần một tuần nghe thì có vẻ đúng, nhưng mà đối với da nhạy cảm, điều này vô hình chung làm phá vỡ hàng rào bảo vệ da liên tục và không có cho nó có thời gian để tự phục hồi. Tại sao mình nhắc đặc biệt đến tẩy da chết cơ học?
Tại vì tẩy da chết cơ học nó tạo ra cái vết xước nhỏ trên cái da của mình, vô hình chung nó là cái yếu tố mở đường cho những cái vi sinh vật hoặc là bụi bẩn, những chất gây hại xâm nhập vào làn da của mình và phá hủy lớp hàng rào bảo vệ da. Thủ phạm tiếp theo là tinh dầu và hương liệu. Mình nghĩ cái này đã được marketing khá nhiều, một cách rộng rãi. Tuy nhiên, chưa chắc mọi người đã hiểu đúng về nó. Có một cái chắc chắn ở đây, mình biết là chưa ai nói tới, đó là trong hương liệu có một nhóm những cái tinh dầu, những cái thành phần mà có nguy cơ gây kích ứng da nhiều hơn. Thì luật bắt buộc phải ghi nó riêng ra trên nhãn bao bì, nếu vượt một ngưỡng cho phép không được ghi gộp vào trong chữ perfume hương liệu. Thì mình để cái danh sách đó ở đây, mọi người tham khảo. Điều cần biết từ cái này đó là nếu trên cái bao bì, trên cái bảng thành phần, cái nhóm chất này nằm ngay cả trước những cái hoạt chất được in chữ to bự trên bao bì thì rất có thể nhóm này có nồng độ rất là cao, nên cân nhắc test kỹ nó trước khi mua thực sự. Nhóm tiếp theo thường gây kích ứng da nữa là nhóm chất bảo quản. Tuy nhiên không phải chất bảo quản nào cái mức độ kích ứng da cũng giống nhau. Hiện tại thì MIT, CMIT hoặc là những nhóm mà tạo ra formaldehyde hoặc là paraben sẽ có mức kích ứng da cao hơn. Hiện tại một số sản phẩm ở trên thị trường mình thấy là có để không chất bảo quản. Thường thì cái này chỉ là một ngôn ngữ marketing, vì sẽ có những cái nhóm chất có thể bảo quản được trong một cái thời gian nào đó. Nó chỉ không nằm trong danh sách bảo quản theo danh pháp quốc tế. Mình nói như vậy tại vì về mặt kỹ thuật, tất cả các sản phẩm mỹ phẩm, gốc nước hay là gốc dầu đều cần chất bảo quản để bảo vệ nó. Cái mức độ mà chất bảo quản được bao lâu, 3 tháng, 6 tháng, 1 năm, 2 năm thì tùy cái độ mạnh của chất bảo quản đó mà thôi. Thủ phạm số 1, cái quan trọng nhất nhưng lại thường ít được nhắc tới, đó là bước làm sạch, bao gồm cả tẩy trang và sữa rửa mặt. Mình nói nó nguy hiểm tại vì nó không có gồm bước dưỡng ở đây. Thường mọi người chỉ chọn đại cái sữa rửa mặt, sau đó cái da mình nhạy cảm thì dần mình mới để ý nó hơn. Trong video trước mình đã nói về việc dùng bông tẩy trang một cách nhẹ nhàng, thấm trên da 10 đến 15 giây để hòa tan bụi bẩn, chống nắng, lớp trang điểm. Sau đó dùng sữa rửa mặt dịu nhẹ. Thì ở đây sữa rửa mặt dịu nhẹ nó liên quan đến chất hoạt động bề mặt được sử dụng bên trong. Mình sẽ để cái bảng ở đây, không có chất hoạt động bề mặt nào là không tốt và tốt, mà nó sẽ là phù hợp và không phù hợp tùy theo cái da của bạn ngay lúc này mà chọn sữa rửa mặt cho hợp lý. Thường cái nhóm sữa rửa mặt dịu nhẹ ở trên thị trường nó sẽ kết hợp rất nhiều những cái thành phần này để tạo nên một cái hệ rửa mặt dịu nhẹ cho da nhưng mà vẫn đủ để làm sạch. Thì nó đa phần sẽ có sled, betaine, các nhóm gốc glucoside như là desin-glucoside, coco-glucoside. Một nhóm chất hoạt động bề mặt khác được coi là dịu nhẹ với da như là amino acid surfactant, thì một số cái tên như là glycinate, glutamate thì nó thường là sẽ khó để mà tạo ra cái pH acid cho cái hệ cuối. Do đó những công ty, những cái brand mà làm được cái hệ rửa mặt amino acid surfactant dịu nhẹ với da có độ pH 4.7 đến 5.5 là họ phải rất là expert, chuyên gia trong việc tạo ra cái sữa rửa mặt này. Một cái mình thấy rất là tồi cho làn da của các bạn nam, nhất là bạn đang độ tuổi dậy thì, đó là lúc này da mấy bạn đang tiết dầu rất là nhiều. Do đó mấy bạn kiểu thích dùng những cái sản phẩm mà dạng xà phòng có pH kiềm rất là cao để mà lúc rửa xong cảm giác da rất là sạch, rất là kinh kích. Thì vô hình chung cái này phá cái lớp hàng rào bảo vệ da. Dùng một vài lần không sao, dùng theo tháng nó phá lớp hàng rào bảo vệ da, nó gây ra mụn và viêm da nhiều hơn. Có một cái liên quan đến phần sữa rửa mặt nữa mà mình hay thấy, đó là khi bạn bị mụn, bạn dùng cái sữa rửa mặt trị mụn kháng khuẩn, thì cái này nếu mà bạn nghe kỹ cái phần trụ cột thứ 3 thì việc sử dụng cái sữa rửa mặt kháng khuẩn là không đáng đối với cái chu trình trị mụn. Tại vì dùng sữa rửa mặt kháng khuẩn là đang tác động lên toàn bộ hệ vi sinh vật trên da của mình, làm mất cân bằng cái hệ vi sinh đó. Trong khi chỉ cần một cái sữa rửa mặt dịu nhẹ làm sạch đủ là được. Riêng về phần da mụn, video sau mình sẽ nói kỹ hơn. Về tẩy trang thì chỉ cần lưu ý cho mình 3 điểm. Thứ nhất là tẩy trang dịu nhẹ trên da, không có lực chà sát quá mạnh. Thứ hai, nên rửa lại sau khi tẩy trang, kể cả tẩy trang bằng nước, tại vì cái thành phần bên trong của nước tẩy trang vẫn chứa phần lớn là chất hoạt động bề mặt, mà chất hoạt động bề mặt lưu lại trên da không phải chất dưỡng thì luôn luôn là không tốt. Thứ ba là dầu tẩy trang chưa chắc đã là dịu nhẹ, cái quan trọng là thành phần của dầu tẩy trang, cách nó hòa tan lớp bụi bẩn, và cái thành phần của dầu, ví dụ như dầu dừa, dầu ô liu, nghe thì là tự nhiên, an toàn,
Nhưng mà thực chất dầu dừa, dầu ô liu và một số cái loại dầu khác nữa cũng chính là nguyên nhân gây bít tắc lỗ chân lông, gây mụn, gây yếu da. Vậy cái gì thực sự giúp phục hồi hàng rào bảo vệ da? Ở đây mình chia làm hai yếu tố. Thứ nhất là giữ ấm, thứ hai là cái mà để xây dựng lại hàng rào bảo vệ da. Thì giữ ấm ở đây bao gồm cả 3 yếu tố. Mọi người nên tìm cả 3 cái này trên bao bì nghe. Thứ nhất là yếu tố hút ẩm, thường sẽ là hyaluronic acid, PCA hoặc là ure glycerin. Glycerin là chất giữ ẩm rẻ, hiệu quả, đã được chứng minh rất là lâu. Nếu mà thấy nó ở thành phần thứ 2 hoặc thứ 3 ở trên bao bì thì là một yếu tố tốt, không phải là một sản phẩm rẻ tiền. Tiếp theo là thành phần làm mềm. Nếu mà mọi người có đọc cái NC Decoder, cái link miễn phí mình để ở bên dưới của mình rồi á, thì sẽ thấy gồm có squalene, các cái cồn béo như là stearin alcohol, stearin alcohol, thì mấy cái này đều đóng vai trò là giúp làm mềm da. Và yếu tố tiếp theo nữa là yếu tố khóa ấm, thường là dầu, sáp, bơ, mineral oil, petrolatum. Thì tất cả những yếu tố này không có cái nào là tốt hơn cái nào hết, chỉ là marketing đang làm tốt cái nhiệm vụ của nó là promote cái này hơn cái kia thôi. Tiếp theo là cái nhóm phục hồi, giúp xây dựng lại lớp hàng rào bảo vệ da. Cái quan trọng đó là thành phần của lớp lipid, lớp vữa mà mình nói ngay từ đầu ấy, thì nó sẽ có ceramide, cholesterol và axit béo. Thành phần của 3 lớp này quan trọng. Nếu mà 3 thành phần này nó nằm cả sau cái hương liệu, sau chất bảo quản, thì thành phần của nó quá nhỏ. Cái chữ marketing ceramide hay là phục hồi da chỉ là marketing mà thôi. Tiếp nữa là một số thành phần kháng viêm đã được kiểm chứng. Thứ nhất là niacinamide. Mọi người hay quên là niacinamide nó giúp làm trắng da, tuy nhiên ở hàm lượng khoảng 2-4% thì nó giúp kháng viêm hiệu quả. Một số chất khác nữa như là chiết xuất sau má, beta-glucan, bisabolol hoặc là một nhóm allantoin, các thứ ở đây. Nó cũng là những chất truyền thống được chứng minh là giúp kháng viêm, giúp phục hồi da hiệu quả, nhất là giai đoạn da đang nhạy cảm, đỏ, rát và bong tróc. Trong giai đoạn da đang nhạy cảm, đang yếu, cần phục hồi thì chỉ cần chọn một cái serum hoặc là kem dưỡng có 2 yếu tố là 3 cái nhóm dưỡng mà mình nói. Thứ hai là 1 hoặc 2 trong những cái nhóm chất mà đã được chứng minh kháng viêm là ok. Cái sai mà mình thường thấy đó là mình muốn bổ sung thật là nhiều thứ, giả sử như là serum hoặc là kem dưỡng có chứa 15 chiết xuất chẳng hạn, thì cái này là không cần thiết. Bây giờ mình đi vào phần mà mình nghĩ mọi người đang trông đợi nhất, đó là phác đồ điều trị. Tuần thứ nhất đến tuần thứ 2, mục tiêu là ngưng làm tổn thương da. Thì duy trì cho mình 4 bước. Bước thứ nhất là làm sạch. Buổi sáng có thể rửa mặt bằng nước hoặc là rửa mặt dịu nhẹ. Buổi tối tẩy trang nếu mà có chống nắng hoặc là có trang điểm. Sau tẩy trang sử dụng sữa rửa mặt dịu nhẹ tiếp. Bước thứ hai là dưỡng ẩm. Bôi khi da còn ẩm, thoa 2 lần một ngày, sáng và tối. Bước thứ ba là chống nắng. Mình nhấn mạnh chống nắng rất là quan trọng, đặc biệt khi da càng nhạy cảm, da càng đỏ và bong tróc, thì mình có một cái video để chọn kem chống nắng cho da nhạy cảm với lại chọn kem chống nắng cho da mụn, bạn click vào để xem thêm nha. Và bước thứ 4 là không làm gì cả. Cái này mình không đùa, vì cái này rất khó để làm. Một khi da mình đang nhạy cảm, mình cứ muốn chăm sóc nó, mình muốn làm gì thêm cho nó, nhưng mà mọi người yên tâm đi, sau 1 đến 2 tuần da của bạn sẽ đỡ. Các tuần tiếp theo mọi người có thể bổ sung thêm các sản phẩm khác. Một điều quan trọng bạn phải nhớ ở đây đó là không dùng máy rửa mặt, không dùng khăn để chà sát mạnh trên da, vì khi da đang nhạy cảm, máy rửa mặt, khăn để chà sát đều là không tốt. Tuần thứ 3 đến tuần thứ 5 hoặc là cuối tuần thứ 4 là cái bước xây lại. Bạn chỉ cần bổ sung cho mình thêm một bước, đó là thoa thêm một lớp mỏng của kem dưỡng ẩm, có thể là chứa dimeticol, petrolatum, tại vì nó giúp khóa ẩm tốt hơn trên da. Dấu hiệu bạn đang đi đúng hướng đó là da không còn đỏ, không còn cảm giác khô, bong tróc, khó chịu. Bôi kem dưỡng ẩm cảm giác dễ chịu hơn, sau khi rửa mặt da cũng không còn bong tróc nữa. Nếu mà tới hết tuần thứ 4, tuần thứ 5 da vẫn không đỡ thì đó là dấu hiệu. Bạn xem phần thứ 6 của video này. Giai đoạn tiếp theo, tuần thứ 5, thứ 6 đến tuần thứ 8, bôi thêm cho mình sản phẩm serum có chứa niacinamide khoảng 2-4% hoặc 5%. Giai đoạn này nếu bạn đi đúng hướng thì da sẽ không còn vết đỏ, bong tróc, rát, khó chịu nữa. Và giữa ngày cảm giác da có đủ độ ẩm, không còn có cảm giác khô, khó chịu nữa. Tiếp theo, từ tuần thứ 8, thứ 9 trở đi, đây là lúc mà bạn có thể đưa hoạt chất quay trở lại vào da của mình, và là lúc mà quyết định bạn có lặp lại cái vòng lặp cũ không. Nhớ cho mình 3 nguyên tắc này: không đưa ồ ạt nhiều hoạt chất với tần suất cao vào cùng một lúc. Chỉ cần đưa theo thứ tự một hoạt chất trong vòng 2 đến 3 tuần với tần suất khoảng 2 đến 3 lần một tuần. Cứ duy trì như vậy, sau 3 tuần ổn
mình bổ sung một cái hoạt chất khác, thứ tự đưa vào sẽ là niacinamide, azelaic acid. Mình để các bạn ở đây để mọi người tham khảo nha. Có một cách để bạn tự kiểm tra xem da bạn có hợp cái hoạt chất đó hay không, đó là chụp lại ảnh cùng một vị trí da, cùng một cái ánh sáng, cùng một thời điểm trong ngày. Ví dụ mình chụp vào buổi sáng ở góc này, dựa theo cái ánh sáng này, và so sánh sau khi bổ sung hoạt chất đó 1, 2, 3 tuần, xem và đánh giá da ra sao trước khi bổ sung thêm hoạt chất khác. Nếu thấy dấu hiệu mình đi quá nhanh, giả sử như là da châm chích, cảm giác hơi ngứa hoặc là nóng rát trở lại, thì dừng ngay cái hoạt chất đó. Đây là dấu hiệu sớm của da, là cách nó giao tiếp với bạn. Dừng ở đây thì bạn chỉ mất 1 tuần để phục hồi da thôi. Nếu mà không dừng lại, bạn sẽ mất thêm 8 tuần nữa. Phần thứ 6, đây là khi bạn cần đi bác sĩ da liễu, không phải là chuyện của hàng rào bảo vệ da nữa. Thứ nhất là viêm da cơ địa. Nhưng mình chẳng hạn, mình biết là mình bị viêm da cơ địa từ rất là nhỏ. Đó là mình bị ngứa hoặc là bị nổi mẩn khi mà lạnh quá, nóng quá hoặc là môi trường nó quá dơ. Thứ hai là da đỏ thường xuyên, nó có cái tên khoa học bệnh lý ở đây. Tiếp theo là viêm da quanh miệng, thường thì xuất hiện những cái nốt mụn đỏ chỉ xung quanh phần viền môi, hoặc là một số người cũng sẽ có ở xung quanh phần mắt nữa. Thì đây là tình trạng duy nhất mà lời khuyên dưỡng ẩm là không hiệu quả. Khi gặp những trường hợp này thì lời khuyên của mình là đi gặp bác sĩ da liễu. Tại vì không phải là mình trốn tránh trách nhiệm, không phải là mình không muốn giúp, mà là những cái từ mỹ phẩm không giúp được cho bạn. Tiếp theo trong phần này, mình cũng muốn nhắc tới một điều, tại vì ở Việt Nam mình rất hay gặp, đó là da bị tổn thương do nhiễm corticoid quá lâu ngày. Bản chất corticoid nó không có xấu, nó tốt khi được bác sĩ da liễu chỉ định kê đơn, đúng hàm lượng, dùng đúng trường hợp. Tuy nhiên trong mỹ phẩm, nó thường được sử dụng trong một số sản phẩm không chính ngạch, giả sử như là kem từ trộn, kem bôi trắng sau 3 đến 7 ngày, kem trị mụn cấp tốc. Thường đối với những sản phẩm đó, corticoid không có được ghi trên nhãn, mọi người chỉ sử dụng nó và thấy da có hiệu quả ngay lập tức. Đó là lý do vì sao nó rất hấp dẫn đối với người tiêu dùng tuổi mình, là ai chẳng muốn trắng nhanh, ai chẳng muốn là hết mụn nhanh, đúng không? Tuy nhiên, bôi corticoid lâu ngày trên da có thể dẫn đến teo da, da mỏng đi, làm lộ mạch máu, hoặc là da bị lệ thuộc. Lệ thuộc ở đây có nghĩa là chỉ cần khi mọi người ngưng bôi thì da sẽ quay trở về cái tình trạng ban đầu, thậm chí mụn hơn, viêm hơn, da nhạy cảm hơn. Và có một điều nữa là corticoid nó đã được chứng minh là có thể thấm vào máu khi mà bôi một thời gian quá lâu. Thì việc thấm vào máu này làm cho tăng áp lực lên thận phải đào thải nhiều hơn, sẽ dẫn đến một số bệnh lý về thận nữa. Tại vì corticoid thường không được ghi trên nhãn. Dấu hiệu để bạn biết là mình đang dùng sản phẩm có chứa corticoid thì bao gồm ở đây. Giả sử như sản phẩm nhiều quá, chỉ sau 3 đến 7 ngày là da hết mụn, da trắng sáng, hoặc là da mỏng đi thấy rõ, lộ cái mạch máu dưới da. Một điều cần mang về từ video đó là da nhạy cảm là một phản ứng, là một trạng thái của da, không phải là một điều tồn tại mãi mãi và nó có thể phục hồi được. Việc phục hồi hàng rào bảo vệ da đòi hỏi duy trì 3 trụ cột của da. Thứ nhất là pH tự nhiên, thứ hai hệ vi sinh vật tự nhiên của da, thứ ba là hàng rào bảo vệ vật lý của da. Đó là lý do vì sao chỉ xài kem dưỡng chứa ceramide không có giúp ích được gì nhiều cho da nhạy cảm. Duy trì phác đồ đơn giản chăm sóc da nhạy cảm để phục hồi nó trong vòng 6 đến 8 tuần chỉ bao gồm 4 bước. Bước thứ nhất làm sạch, bao gồm tẩy trang và rửa mặt. Bước thứ hai dưỡng ẩm. Bước thứ ba chống nắng. Bước thứ 4 không làm gì cả, chờ thời gian và bổ sung từng cái hoạt chất như danh sách mà mình đã đưa ra lúc nãy. Video của mình hôm nay tới đây là hết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Ấn follow, like và comment để mình biết thêm bạn muốn biết thông tin gì nha. Do kênh mình mới lập nên mình đang làm theo kiểu chia sẻ những cái mà mình nghĩ mọi người sẽ cần. Tuy nhiên nếu mọi người cần biết thêm thông tin gì hay là có gì cần chỉnh sửa, bổ sung thì comment ở phía dưới giùm mình nha. Hẹn gặp lại bạn ở video sau. Video sau mình sẽ nói về chăm sóc da mụn. Đa số những thông tin về cách đọc thành phần mỹ phẩm, vị trí của các chất trong bảng thành phần và cách chọn chất giữ ẩm thì nó tổng gọn trong cái INSI Decoder mình để trong phần mô tả hoặc là trong phần mô tả của kênh. Bạn nhớ click vào để lấy nó nha.